Chào mừng các bạn đang đến với kênh Hơi thở Việt Nam. Chúng tôi hy vọng các bạn sẽ theo dõi kênh và cho chúng tôi một like, share các video hấp dẫn nhé. Rất nhiều hành trình ký sự đi dọc khắp Việt Nam được chúng tôi chuyển tải trên các thước phim. Lúc này xà lan đang rời bến chở theo ô tô, xe tải. Trên xe tải thì có chở rất là nhiều đá để chuẩn bị ướp cá. Trong video này chúng ta sẽ đi cùng những người dân thu hoạch cá vào buổi sáng sớm. Ở phía dưới thì các anh đang bóc đá từ xe tải xuống. Đây là khu vực lồng bè trên sông Đồng Nai ở khu vực Định Quán các bạn ạ. Và chúng tôi đang theo các anh trong một buổi thu hoạch cá sớm ở bè cá. Vào buổi sáng sớm, công việc thu cá trên dòng sông Đồng Nai vô cùng nhộn nhịp. Các xe tải được chở trên các xà lan sẽ đến với các dèo cá để đưa lên xe chuyển về thành phố. Và công việc này thì gần như là diễn ra liên tục, không có ngày nghỉ. Các bạn có thể thấy là công việc bóc vỏ đá đang diễn ra khẩn trương. Lúc này là 3:30 sáng. Trong khu vực buồng lái thì anh Long đang điều khiển xà lan ra khu vực bè cá. Việc bóc đá diễn ra khẩn trương và chúng ta đang tiến gần hơn đến với khu vực bè cá. Trên sông thì có rất nhiều bến đò và đây là một trong những bến đò ở sông Đồng Nai. Sáng sớm trên lồng bè không khí rất mát, dễ chịu và chiếc xà lan đang từ từ đưa chúng tôi đến với khu vực bè cá. Nghề nuôi cá bè trên sông Đồng Nai đã được bà con hai bên khu vực sông đã làm từ rất là lâu. Và đây là một trong những cái nguồn thu kinh tế rất lớn từ sông Đồng Nai. Nếu như mùa nước nhỏ thì những lồng bè nằm ở giữa lòng sông, thì nay là mùa nước lớn và dòng nước chảy mạnh hơn, nên các lồng bè được người dân đưa vào sát bờ để tránh những cái rủi ro khi nước lớn. Nếu như lúc này nhiều người còn ngủ trong chăn ấm thì trên dòng sông Đồng Nai, những người nuôi cá đang tất bật cho việc thu hoạch vào buổi sáng sớm. Đây là một cái kho trên lồng bè nuôi cá. Trên kho này thì người dân chứa thức ăn cho cá, và những công việc cho cá ăn thì thường diễn ra vào sáng sớm. Chúng ta có thể thấy được cái quy mô nuôi cá rất lớn ở trên sông Đồng Nai. Chiếc xà lan đang êm êm lướt trên dòng sông. Sau khi tải đá xuống thì lúc này trên xe tải thì đã được đưa các cái thùng phi đựng cá ra sát với cửa xe để chuẩn bị cho việc đưa cá lên xe. Hàng trăm lồng bè trên sông thắp đèn sáng như một thành phố lung linh. Ở lồng bè này thì người dân đang cho cá ăn và hàng trăm lồng bè sáng lấp lánh như một thành phố trên sông. Hàng ngày thì có một lượng thức ăn rất lớn cho cá ăn trên dòng sông Đồng Nai. Xà lan đang từ từ tiếp cận đến các dèo cá.
Mỗi ngày ở những gièo cá này thì có một lượng cá sẽ bị chết và người ta sẽ vớt nó lên để làm thức ăn cho những gièo cá khác. Lúc này xà lan đang từ từ tiếp cận với bè cá. Anh Long đang khéo léo lái chiếc xà lan vào áp sát vô bè cá để chuẩn bị cho việc thu hoạch. Xà lan được cột định vị vào bè cá. Các anh thu hoạch cá thì quen việc nên là việc mà khi mà phà xà lan tiếp cận với bè cá thì công việc diễn ra nhanh chóng. Tại các gièo cá thì bây giờ các anh đang bắt đầu thu cái lưới lên để gom cá lên bờ. Lưới của lồng bè rất là dày để cho việc nuôi cá và tránh thất thoát. Hiện tại thì các anh đang thu lưới của cái gièo này. Lúc này máy bơm đang bơm nước sông lên các thùng chứa cá. Những chiếc bao này là để đe cái đáy của cái lưới đó các bạn. Hôm nay thì chúng ta sẽ đến với buổi thu gièo cá của nhà anh Long. Gièo cá này thì nuôi cá điêu hồng các bạn. Bè cá được làm từ khung thép quy mô lớn các bạn. Và ở phía dưới thì được định hình bằng lưới. Sau nhiều tháng chăm sóc từ tay của người dân với dòng nước mát lành từ dòng sông Đồng Nai thì hôm nay gia đình anh Long sẽ thu cái gièo cá điêu hồng này. Cá điêu hồng là một trong những món ăn yêu thích của người dân khu vực Nam Bộ cũng như khắp nơi. Hiện nay thì loài cá này cũng đã được xuất khẩu đi khắp nơi trên thế giới. Các gièo cá đã được kéo đáy lên nên là cá vẫy rất là mạnh trên mặt nước. Công việc bơm nước vừa hoàn thành và bây giờ là sẽ đến với việc thu hoạch cá. Bây giờ là 4 giờ sáng và công việc thu hoạch cá chính thức bắt đầu. Lúc này thì nếu như ở nhà nhiều người còn đang xây giấc trên chăn ấm thì ở đây các anh chị đã bắt đầu làm công việc đầu ngày của mình. Và công việc này gần như là diễn ra hàng ngày nha các bạn. Bây giờ là bắt đầu kéo lưới đáy lên để chuẩn bị thu hoạch cá ở lồng bè này. Cá điêu hồng vẫy rất là mạnh, cá khỏe các bạn. Và chúng ta thấy cái size cá này không? Khoảng 1 đến 2 kg một con. Bây giờ thì các anh bị thu cái gièo đầu tiên. Lưới đang được vây lại và chuẩn bị thu hoạch. Cá sẽ được xúc vào những cái xô lớn như thế này.
Các anh lựa cá bằng tay, bắt cá bằng tay chứ không phải là bằng vợt nha bạn. Tính số lượng và cho cá vào từng bao đựng nước, xong đó thì bơm oxy vào. Ở đây thì các anh đang lựa size cá này các bạn. Ở phía trên thì một người kiểm tra cái miệng bao để tính số lượng. Bên này thì các anh thì ở dưới thì 3 người sẽ phân loại theo 3 size cho vào bao. Sau khi cá lên bờ thì được cho lên cân. Chúng ta đang đến với khu vực cân cá. Sau khi cá được cân thì nhà bè và bên thương lái sẽ thu mua, ghi nhận số lượng. Sau đó thì chuyển lên xe. Nhìn sự thành thục của các anh trong đội thu mua thì chúng ta có thể thấy là công việc này nó đã rất là quen thuộc với các anh rồi. Mỗi người một công việc, một khâu trong một cái chuỗi dây chuyền liên tục đưa cá lên hàng trăm chiếc thùng ở trên xe tải. Từ đó giờ thấy bắt cá một không? Chuyến này đi chơi có một lượng phái. Sau khi thu mẻ đầu tiên thì bây giờ các anh sẽ tiếp tục thu mẻ thứ hai ở trong dề cá này. Hàng trăm chú cá điêu hồng đang được thương lái thu mua để chuyển về thành phố. Ở phía trên thì có một ông múc nước tưới mát cho cá, để bắt đầu quen với dòng nước tươi mát mới trước khi đưa vào những cái bao chuyển lên thùng.
Ở Bến Đò thì chiếc xà lan đang đi bắt đầu ngày mới bằng việc vận chuyển đưa đón khách. Sao em biết tàu kia mà. Mất xe, mất rồi. Giờ kia nó xịn ha, nó xịn nữa. Không có giấy tờ nữa. Không có gì hết trơn, rồi sai nó làm. Xe rau. Mấy xe rau nó chạy một phát. Xe Cà Mau ghê, xe chính nữa. Nhưng mà đổ đèo, Đổ đèo ghê. nó bị bao thằng lận. Bên trợ giúp đây mà nó không trợ Gì giúp. biết né sao giờ? Nó lách gì cố tình nó lách. Như ngã lật xe hoài đó gì. Hai đó. Bớt cái 2 con. Được, vô đi. Còn muốn lẳng đây nè. Rồi, cái che muốn chỗ còn hấp á, không có đi luôn. Bỏ tụi luôn ha. Tao bữa nay con nước con ngồi con cá này. Mày đổi người. Cây. Hai. Rồi. Cá mình đợi đội dân ở ngoài luôn. Một. Đúng rồi. Hai. Thôi. Bố đó là của bố. Một. Thôi. Bởi vậy mấy anh mà một mắt hay bệnh rồi sao? Hai quả gõ nó bắt solo đi. Gõ hai. Gõ xíu. Rồi solo tay chứ mày. Rồi solo vô luôn. Rồi. Cũng Mỹ lên 11 6 nè. Mỹ lên 11 6 à.